Mastercard X2 và cái này là lập trình phay xuất ra chương trình NC cho máy để nó phay chi tiết. Cái này nó phay biên, nó đi bên phải của phôi. Cái này nếu mọi người chọn đi bên trái thì nó sẽ cắt bên trong, nó làm hư cái phôi của chúng ta, nên là chú ý là chúng ta phải chọn phay bên phải bên trái để ý cái đó. Đây là phay lỗ. Phay lỗ nó gọi là bóc kẹt, tiếng Anh nó gọi là bóc kẹt. Cái này là phay lủng luôn. Chiều dày phôi là 20 ly. 20 ly. Cái biên phay lỗ thì chúng ta chọn cho đường biên là bóc kẹt. Cái này là vẽ biên dạng thì Mastercard nó có hỗ trợ chúng ta vẽ hình chữ nhật, vẽ fillet, vẽ jumper, rồi vẽ lỗ. Ta nhấn vào socket setup để mà cài đặt phôi. Nhớ chọn chiều dài phôi ở chỗ 20 này nha mọi người. Rồi dư phôi là 3 ly. Để cho chỗ này để chọn dao dao ngón là dao end mill. Đây chọn ăn sâu 5 ly. Đây là chọn chiều sâu phay. Chọn phay thô, phay tinh. Chọn tốc độ dao. Mọi người có thắc mắc gì thì nếu liên hệ số điện thoại 038 343 9851. Rồi, xin chào mọi người. It's not a game, it's a rich thing.